Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, vô minh không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ yêu não, cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, bố thí ba la mật đa không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa, cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, bốn tịnh lự không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, bốn vô lượng bốn định vô sắc cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, bốn niệm trụ không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, bốn chánh đoạn bốn thần túc năm căn năm lực bảy chi đẳng giác tám chi thánh đạo cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, pháp môn giải thoát không không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, pháp môn giải thoát vô tướng vô nguyện cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, pháp không nội không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, pháp không ngoại pháp không nội ngoại pháp không không pháp không lớn pháp không thắng nghĩa pháp không hữu vi pháp không vô vi pháp không rốt ráo pháp không không biên giới pháp không tàn mạn pháp không không đổi khác pháp không bản tánh pháp không tự tướng pháp không cộng tướng pháp không tất cả pháp pháp không chẳng thể nắm bắt được pháp không không tánh pháp không tự tánh pháp không không tánh tự tánh cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, thánh đế khổ không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, thánh đế tập diệt đạo cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, tám giải thoát không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, tám thắng xứ chín định thứ đệ mười biến xứ cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, tất cả pháp môn đà la ni không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, tất cả pháp môn tam ma địa cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không.